được chuyện này chắc sẽ bất ngờ lắm á. Cô cứ nói đi. Tôi chính là Annabelle. Lang thang ngoài biển cả ngày, dính đầy cái gì lên mặt cho đây này. Ui. Cái đó là bia của tôi mà. Soda mới là của anh mà. Thích quá đi. Đáng đời cái đồ gian xảo là anh đó. Mà đáng lẽ ra tôi định nói từ hôm đi công tác rồi kìa, cũng tại vì anh phá đám tôi đó.